Phải không cứu tôi ơi! Không ơi! Phải không! Phải cứu tôi ơi! Nó bị con gì đó lên mà cầm cái Không ơi! Ôi mày làm sao đây? Làm sao biết sao? Ôi, nó rực. Phải không cứu tôi ơi! Phải không! Cứu tôi với không ơi! Không ơi cứu tôi với! Phải không? Phải không cứu tôi với! Ôi, mày bị làm sao vậy? Sao làm sao? Phải không cứu tôi với! Làm sao mày chưa lên đây? Làm sao? Phải không cứu tôi với! Để tao không cứu được mày đâu. Để tao chạy về Phải không cứu tôi với! Phải không? Không ơi! Phải không cứu tôi với! Abi ơi! Phải không cứu tôi với! Không ơi! Phải không? Phải cứu tôi với! Nó bị con gì đó lên mà cầm cái Không ơi! Ôi mày làm sao đây? Làm sao biết sao? Ôi, nó rực. Phải không cứu tôi với! Nghe thôi. Phải không? Em Tuấn ơi, cứu cháu với em Tuấn ơi! Tuấn ơi! Cứu cháu với em Tuấn ơi! Ôi ôi. Cứu cháu với em Tuấn ơi! Tuấn ơi! Nó làm sao ơi? Không ơi, nó mắc kẹt trong đó rồi. Đây này, không ơi! Ôi sao đây mắc kẹt trong đây à? Cái gì cái rắn to nó kéo tôi đây bên cái ra được. Không ra được đâu. Quấn rồi. Không ra được. Tôi chặt chân nữa. Kiếm cái gì mà đập cái ấy này xem nào. Đấy tôi lấy cái gì? Đấy. Tôi chặt chân tôi vào nó không cho ra. Trời ơi, nó giữ chặt chân không ra được. Bày lên xem nào. Đấy. Cứu tôi ơi! Không bò ra. Nó bị siết chặt chân trong Mày này. bò nó thế nào? Không bò được. Không bò được đâu. Chặt cứng rồi nó không bò Chặt được. chân rồi. Lưu chặt lắm. Ô kia có cái tấm rời kìa, con bỏ cái tấm rời ra trước kìa. Siết chặt chân tôi rồi. Con rắn gì à? Chặt chân, siết chặt chân không Quấn chặt chân nó vào đây rồi. Nó quấn chặt vào nó rồi. Ôi! Quấn rồi. Tôi ơi! Ui, lại đây, nó quấn chặt chân Siết chặt chân tôi không thả ra. Ui nặng lắm. nặng lắm ông ơi. Ui, nó mới nặng à. Nó sao đấy đây giờ sao? Ông thấy là để cái chọc con rắn à? Ui, nó còn gì ấy, không phải con rắn đâu. Trình đứng lên kia đi. Nó chụp lên người nó. Đấy không? Ui, không nhìn gì đâu à. Ấy con rắn trước, đấy con rắn trước. Kéo cái tay cái đầu thôi. Ui, nó to lắm ông ơi. Ui, to nó cuốn chặt chân nó kia mà. Chặt chân nó mới không ra được chứ. Người tôi vừa không lên được cơ mà. Ông lừa ông. Cái gì? Ông lừa ông. Tôi không lên được. Không lên được á? Ông lừa ông không phá cái đuôi đó. Ông ơi, cứu tôi ơi. Ui, ra đi. Rồi ra đi. Ôi, đừng có. Không ra được. Ui chặt vậy làm sao mà ra được? Chặt rồi. Nó cuốn chặt rồi. Không ra được đâu. Ông kia sang bên kia xem cố lên cái tấm này xem nào. Ở đây này công ơi. Cháu làm sao nhá. Làm sao nhá. Làm nhá. Ui dồi ui nặng lắm. Tiếp tục kéo rồi, bây giờ làm sao? Ông ơi, cứu tôi với. Công ơi. Nó mắc kẹt ở đấy rồi. Ôi, Ui sao mà nó cuốn chặt này đây vậy? Con rắn nó to lắm. Rắn to lắm à? Nó cuốn chặt chân à? Quấn chặt chân không ra được. Ui kinh khủng. ôi bây giờ làm sao đây? Vô đấy. Kéo qua mấy bên này. Anh em cố lôi nhá. Kéo sang mẹ bên này. Kéo sang mấy bên này đi. Ôi yeah. Ui được rồi. Cứu tôi Tay. với. Thả xuống. Ui, nó bị sao đây? Ui, được rồi. Ui giời, ui, cái gì đây? Ui, mèo. Ui, cha mèo con này khổng lồ đây. Ui, đi to rồi. Con này khổng lồ này. Ui rồi. Nó nuôi thằng bé cái ngất rồi. Ui ôi. Ui, chạy cái ngất rồi. Ui, con rắn khổng lồ này nuôi thằng ấy vào đây ăn thịt này. Ui, sợ chưa? Ui, khiếp cơ. Ui, cẩn thận cái đầu đấy không ạ? Mở ra cái nào. Ui, cái đầu này. Đây, cái đầu đây. Ui. Đây rồi, cầm cái đuôi kéo con này ra. Đuôi cái đuôi. Ui, nặng thế. Con nặng thế. Đây rồi. Nó đang xoay mình đi. Nó to bằng thẳng cái miệng cống này luôn á. Ui giời. Ôi sao nó quặn chặt cái kia rồi mà. Mày thế không biết. Ôi kìa. Thả cái đầu. Ôi, chạy xuống rồi. Ui, thả. Ui. Chạy nguyên một cái cống này. Ui kinh khủng. Đây rồi.
Con rắn khổng lồ nó chui vào cái cống rồi. Ui, nó dài tút từ đầu cống này đến đầu cống kia. Ui là mọi người xem này. Sợ thế. Sợ chơi. Úi giời ơi. Nó nặng xuống nước. Nặng đâu rồi? Đây này, nó đang nặn dưới này này. Nó làm chim sâu dưới cống mà. Ui. Rồi cái đầu nó kia kìa. Đầu kia. Đầu ngọm đầu tới đấy kia kìa. Nó không kéo lên trên nào. Ui. Đưa đó. Kéo về đấy. Từ thôi. Ông giữ cái đuôi nhá, để tôi lâng nó này đi. Lâng cái mình nó lên. Còn đấy nặng lắm, to lắm. Quay. Ui. Cẩn thận đấy. Từ từ. Nó tì bụng một con nó còng vào đấy đấy. Lâng đứng vào giữa, lâng cái đoạn giữa đây. Ui, nó nặng thế. Ui. Nhá. Ui, nào đây. Ui. Ui. Đây rồi. Ui, con rắn to chưa? Đỉnh lắm công. Ui, thằng kia nó ngất luôn. Ngất luôn à? Ngất luôn. Sợ quá thì ngất luôn à? Ui, kinh. Vậy ông này cũng bị cuốn vào đây rồi. Cuốn đi đâu rồi? Cuốn vào đây nó lôi vào đây, may nó kêu cứu. Vì cái này nó chỉ có đường vào không có đường ra. Thế em đi đâu mà phát hiện ra nó? Đang ở đuổi việc trên kia mà nghe tiếng của nó kêu cứu nên chậu bồ đến đây mà không cứu được nó là Sợ anh ơi. thì siết chặt không cứu được làm sao được. Cái này giờ phải khênh hẳn đến đây đi ông ơi xem nó như nào. To thế nào? Hay là nó bắt người đây rồi. Nó bắt người ở đây đúng không ạ? Nào, khênh đi. Đi khênh đâu? Ra ngoài khênh. Ui, nó nặng thế. Được rồi. Nhá ngất rồi. Ngất rồi. Ui. To lắm công. Ôi. Cái đó. To dài chưa? Cái cây ngọn cây chuối xuống kìa. Ui giời, kinh. Con này ăn thịt người luôn nhé. Tiếp chưa? Nó dài vậy cơ mà. Mấy người ôm mà khanh không nổi liền. Sợ nhá. Chạy. Nó chạy kìa. Con kia đang dây rồi, có khi tỉnh ấy. Này mặt đó. Lai mặt nó xem nó có tỉnh không? Ngay mặt thôi. Bóp hô hấp cho. Dạ cho nó. Tiếp. To nó dài nhơi. Ui xem. Tỉnh rồi. Đến là không chết. Không gì đâu. Ui nó dài. Không chết. Sợ kinh. Nó sợ quá mà. Ui giời. Ui, kinh chưa? Bầu đầu nó kìa. Ui ôi, sợ nhơi. Tuấn ơi, cái rắn này vừa cắn cháu Tuấn ơi. Thôi, không phải hoang mang nữa, con tình nào cứu được rồi. Này mọi người này xem này. Không chết là được rồi. Thanh niên này coi thế là phát hoảng rồi vì có rắn khổng lồ nó kéo trong ấy này. Nó đi làm ở đây rồi. Kinh. Con này nó đi tìm mồi đây. Nó siết cháu vào cơ mà. Mà như con trâu thế kia mà dậy không ra. Quá to luôn đây nhá. Thanh niên này nó bị một con rắn cuốn. Sợ chưa? Ôi vậy hay là cuốn tê hết chân nữa kìa. Đơn bản là nó nhìn thấy cái con này nó sợ quá là nó ngất, là cái con này nó cuốn nó kéo đi thôi đúng không? Khả năng vậy đấy. Thằng này Chứ làm sao mà kéo được nó là nó 60 cân mà con này nó phải 300 cân. Ui, nó siết vậy, nó siết đúng người nó đấy. Siết cả những người ra. Nó siết trâu được. Ui, này, thấy không? xem. Nhìn vậy quay lên nó béo vậy chứ to lắm đấy. Này, nó hàng tạ cơ mà. Kinh. Ui, đấy chuẩn này. Đấy thấy chưa? Đây. Ôi rồi kinh. Đấy mọi người thấy không? Này. Chuyển kinh lắm. Đây thanh niên này sợ đang ngồi thử nữa. Thế là nó không được rửa tay chân ở đấy không bị cuốn xuống đúng không kìa? Kinh. Thôi bây giờ con này là anh em. Này, con này giờ anh em sẽ di chuyển nó đi lên cái bìa rừng trên kia đi. Đi chuyển đến đây đi. Xa dân đây. Anh em bắt nó lên đây đi.